chó mông cọc, hai con trắng, một con khoang, con vàng thì dài đuôi. Hôm nay là được 23-24 ngày tuổi rồi. Ngày mai bắt đầu cho tập ăn. Đây, ung quay từng con gọn. Đây là thằng này là đực này. Nhìn thấy chưa? Thằng này là đực này. Con đốm là cái. Ba đực có mỗi con này cái này. Hai con trắng tinh, hai con là trắng toát từ đầu đến chân. Một con khoang và một con vàng. Hai con là trắng tinh, hai con là màu trắng tinh. Đây. Gan. Ok. Rồi ok, ba con này hai. Đàn này là hai con đực trắng và một con cái khoang. Hai con đực trắng đây. Đây. Hai con này cũng không bị quá phân biệt. Hai con đực trắng. À, nhìn hai con đực trắng này. Hai con đực trắng này. Nhìn nó chả khác gì nhau cả. Không khác nhau, khó phân biệt. Đây là đàn thứ hai. Đàn thứ hai là hai con trắng và một con vàng. Hai đàn này thì đều là cho con, đều là con của con cáo. Đây, ba con chó con màu trắng. Đây nè, cái này, cái này giữ lại nhá. Có một bốn con trắng tinh là chỉ có một con màu cả, một con cái thôi, còn lại là đực. Xem nào, lại rú răng sớm hơn. Xem nào, kiểm tra. Xích đây nè, ở đây thôi, cứ thích ra nền gạch đỏ à. Ở đây chơi, chơi ở đây. Xem nào. Thằng vàng này cũng là thằng đực. Đấy, bọn này nó là con cáo. Trắng tinh nha. Không biết lớn lên thì nó như thế nào, chắc là trắng đâu. Đấy. Đàn này là một đực một cái. Đây là như thế này là coi như cục tịt. Con kia thì không biết có tịt không. Đấy, còn đây là con đực. Đây là con trắng này, còn là con trắng đực này. Sao vàng này thì có vẻ là nhanh hơn. Đẹp chưa? Mặt đẹp nha. Mặt đẹp đấy. Không ồn nào. Mặt đẹp đấy. Sai. Em cái trắng này thì giữ lại này. Rồi. Em đực vàng này. Mặt rất giống con cáo đấy. Mặt rất nét. Em này là lớn lên sẽ vàng sậm này. Và em được trắng. Đàn này ba em. Trời. Đó, mọi người ngắm cái con chó con bé tí này. Tuần, hai tuần nữa sẽ quay cho nó tiếp. Quá xinh luôn.
Nghiền này nha. Nghiền đấy. Đây, thằng đứng ở giữa này là thằng Đực nè. Đấy. Đực trắng và Đực vàng. Rồi, con Đực con to hơn con cái một tí. Hai con trắng này. Con cái thì lại cứ lên hình. Che mất màn hình của con Đực à? Con Đực nhìn từ bé cái đầu nó có vẻ nó to to hơn con cái một tí. Quấn người ghê. Nha, ra đây. Gọi gọi này chạy theo. Cụt tịt thế này với là bé tí mà gọi chạy theo.